Một bộ ấm chén men lam cổ của Bát Tràng, đi kèm với nó là họa tiết cổ Trúc Lâm Thất Hiền, sẽ cho chúng ta những cảm nhận rất là tuyệt vời khi uống trà nhé. Đây là chiếc ấm 400ml, kèm theo nó là một chiếc đĩa kê của ấm này. Tất cả đều in logo Bát Tràng Việt Nam bên dưới này. Kèm theo nữa là 6 cặp chén đĩa như thế này. Với tất cả các chi tiết trên sản phẩm này thì đều được kè thêm những nét kẻ chỉ bằng kim trên bề mặt, tạo điểm nhấn cho sản phẩm trở nên đẹp hơn và sang trọng hơn. Một bộ như thế này sẽ có giá là 480k bao phí vận chuyển giao đến tận nơi cho các bạn. Khi các bạn nhận hàng, các bạn sẽ kiểm tra sản phẩm trước khi thanh toán. Nếu đúng, đủ và đẹp, các bạn thanh toán cho shipper. Còn trường hợp ngược lại, các bạn được quyền từ chối và trả lại hàng cho shop mình nhé. Nếu các bạn quan tâm thì vui lòng gọi qua số 0983 744 869. Bầu trời gốm Việt rất hân hạnh được phục vụ các bạn.